Bây giờ chúng ta sẽ đến với bạn Mai Quốc Anh nha cả nhà. Tôi không biết nha, nó không phải lỗi của tôi nha. Bà không làm, bà đi kết work trong chỗ làm. Tôi không biết nha, xin lỗi chị quản lý, không phải lỗi của tôi. Tại bà đi kết work, tôi mới xúi bả nha, không được trách tôi nha trời ơi. Nó dẫn chắc nhiều khi giờ nghỉ giải lao hoặc là giờ chuẩn bị tan làm này nha. Lựa cái nhạc nó rất là sexy, nó rất là kiểu đúng cái ngữ mà giật tà bu luôn á, cái ngữ mà của alo má, you see me I'm very sexy luôn á. Cái nhạc nó quá xuất sắc. Tôi chu tra, nhưng mà sao chị xoay cái cuốn xoay lật người chấn động dữ vậy trời. Quá trời quá đất rồi. Cái tay mình đi á, mình đánh hơi bị vung ha, với lại á mình mang cái quần á nó hơi bị nó bị hỏng lên trên á, cái xong cái bước chân của mình đi nó không có uyển chuyển, nhìn nó bị cục, nó rất là thú vị. Để phân tích kỹ về chuyên môn á là mình đi á mình cố gắng ưỡn nhiều quá, cho nên là để cái mông mình cong á thì thật sự cái mông mình rất là diêu, nhưng mà khi quay qua phía sau hoặc bên hông á thì thấy rõ cái bụng á, do mình ưỡn cho nên nó bị ưỡn cái bụng về phía trước. Cái bước chân đi của mình á với cái nhịp hông của mình nó chưa vô cái nhịp nhạc, cái bài nhạc mà mình đang chọn, cái bài nhạc mình chọn nó rất là sexy, nó rất là kiểu cái ngữ nó rất là bitchy, cho nên trong cái đi của mình nó phải thêm cái thần thái mà kiểu mẹ thiên nhiệt hạ mẹ thiên nhiên vô nữa ha. Với lại cái tay mình đi, hai cái tay mình đánh không có đều và cái tay nó đang bị vung chứ nó không phải là kiểu đong đưa nhìn nó tự nhiên, cho nên là mình sẽ cố gắng trong những lần sau để khắc phục những cái điểm đó. Ngoài ra thì mình thích cái năng lượng ở đây, khi bạn đi bạn rất là thể hiện cái cá tính của mình, dù là hiện tại thì đi nó vẫn chưa có thật sự nhuần nhuyễn, nhưng mà mình nghĩ rằng nếu mà bạn tiếp tục cố gắng thì một ngày nào đó bạn sẽ gửi cho mình cái clip đích chi hơn nhé. Bây giờ chúng ta sẽ đến với bạn Quê Bùi. Trời ơi, cái thang máy khách sạn quậy quá trời, đứng ngay đó rồi người ta sao mà người ta bắt thang máy người ta đi lên, rồi người ta đi xuống, vô tình người ta đi xuống cái thang máy mở cửa ra thấy bà đứng rồi sao, bà quậy bà cản trở giao thông, trừ một điểm thanh lịch nhưng sẽ cộng lại một điểm sáng tạo, tạo dáng đồ ưỡn ẹo đồ trước thang máy rồi đó. Lúc 8 giờ tối nha, 10 phút nữa 8 giờ là giờ quảng đạo của bà đó. Rồi bây giờ mình phân tích về kỹ thuật nha. Mình đi thì cái nhịp hông và nhịp chân cùng với cái nhịp cổ chân đó, nó chưa có đều, đúng, nó chưa ra thật sự là một cái catwalk mà nhuần nhuyễn mà để người ta coi mà người ta bị thu hút, người ta bị wow, người ta chưa ha. Người ta thấy mình vẫn còn những cái vụng về nhỏ nhỏ như cái cách mình nhấn hông nè, hay cái cách mình đặt để cái bàn chân mình xuống theo cái nhịp nhạc ha. Ngoài ra thì cái bàn tay của mình đánh, cái biến độ tay mình đánh nó hơi bị vung cao quá, mình nên hạ xuống một chút xíu nữa thì nó sẽ tự nhiên hơn. Và mình đang cố tình nhấn cái hông nó quá nhiều cho nên cái vai của mình á đong đưa, cái vai mình đong đưa nó không sai không đúng, nhưng mà khi mình cố gắng mình nhấn hông nhiều quá mình quên cái vai nó bị nhấn xuống sâu quá, cứ nhấn qua nhấn lại sâu á thì khi người ta xem người ta sẽ thấy kiểu nó không có được tự nhiên và không có kỹ thuật tốt. Rồi cái mặt của mình á thì có một cái điểm cộng là mình biết cười để mà giao lưu hai bên với khán giả, cái là điểm cộng ha, nhưng mà khi mình cười mình phải cười thật lên một chút xíu, cái nụ cười này nó bị giả trân, cười không, mình cười giao lưu mình phải đó. Mình đi cái style hoa hậu thì mình phải cười, phải giả mà phải thật, nó phải vậy đó nó mới lấy được điểm của to. Nhưng mà cái gì nữa gửi clip cho mình thì mình sẽ react thêm nha. Tiếp theo chúng ta sẽ đến với bạn Ti Trần. Bạn này rất là sáng tạo, là biết sử dụng một cái miếng vải để cột lên cái thắt eo của mình và tạo thành một cái tà váy, nên là nhìn xa cái bộ trang phục sẽ nhìn giống như một chiếc váy mà đuôi cá mà hơi xẻ đó. Thì cái cách bạn cột á, nó ngay cái thắt eo nó tạo nên một cái đường thắt eo cho bạn nè, và khi mà bạn cột như vậy nhìn nó rất là đẹp. Từ đây mình Tố nghĩ là bạn coi rất là nhiều những cái clip về hoa hậu, cho nên là bạn rất là biết cách để tạo nên một cái bộ trang phục bằng những cái vật dụng mà mình đang có để nhìn như một cái chiếc đầm mà dạ hội. Trời ơi, bà đi dữ dội không? Bà đi giống như là trên nhà bà có hiệu ứng đèn á, tự nhiên bà đi tới cái xong hiệu ứng đèn thà cái tụi bà có hào quang không á trời. Nói chứ là mình Tố thích cái các bạn đi lên hơn, tại đi xuống á thì mình đang bị không có được thước tha. Cái cách đi lên nó vừa phải hơn. Trời ơi, mở váy cái thấy cái quần tà lõn, trừ một điểm thanh lịch, người ta mở váy người ta phải thấy gì chứ, mở váy thấy quần tà lõn nó đang không có vô cái bộ đồ. No, you so sáng tạo luôn á. Ở đây là Minh Tú sẽ thích cái cách bạn xử lý cái tà váy nó nhẹ nhàng, nó vừa phải, nó không bị quá drama. Cái cách bạn đi lên nó cũng nhẹ nhàng, nhưng mà sắp tới á, nếu mà mình thích và mình đam mê mình tập nhiều hơn á thì trong cái nhịp đi của mình nó phải có nhịp tà và nhịp nhấn hông nhiều hơn, một cái sự uyển chuyển. Như bạn biết thì cái cách đi này của bạn Minh Tú biết là bạn sẽ chọn cái style hoa hậu, mà thường hoa hậu đi sẽ rất là điệu, nó sẽ điệu theo kiểu thanh lịch, nó con gái rất là điệu đà. Cái thứ hai là khi bạn xoay á, cái xoay của bạn nó đang bị kiểu như mình xoay nhanh quá, mình không có tập được cái chân trụ của mình đó, cho nên khi mình xoay người ta sẽ thấy rất là rõ cái sự mà bị trao đảo, cái sự mà mình không thật sự làm chủ được cái chân của mình, cái cổ chân của mình khi mình xoay á, cho nên cái đó mình sẽ xoay mình phải tập. Cái thứ hai là thường bây giờ hội mà đi theo style hoa hậu á, người ta xoay rất là từ từ nhẹ nhàng, nó phải rất là
là smooth, nó rất là slow và nó rất là điệu. Bạn này con cảm tôi thích là khi mà cái váy bên bỏ xuống đằng sau xong đổi qua tay khác đằng sau đó là một cái thế rất là đẹp mà mình tôi cực kỳ thích luôn. Cho nên là trong tương lai mình cố gắng mình rèn luyện thêm cái phần catwalk của mình, trong cái nhịp của mình, cái cảm nhận của mình, thì mình tôi tin chắc là bạn sẽ có một cái phần đi catwalk nó tốt hơn rất là nhiều. Tiếp theo chúng ta sẽ đến với bạn Hải Anh. Đang bị consider luôn á, cái body, cái chân đẹp quá, nhưng mà bộ đồ dễ thương quá. Các bạn này chọn đồ cực kỳ xinh xắn luôn, và bạn chọn cái váy nó tôn lên cái đôi chân của bạn rất là nhiều. Nhìn đôi chân nó rất là dài, cái làn da nó trắng, trời nó trắng mà nhìn nó mịn lắm luôn á. Wow, cái dễ thương quá à. Nói chung là cái nhạc bạn chọn và cái bộ đồ của bạn chọn khiến cho mình rất ấn tượng, tại vì nó show được cái đôi chân của mình cực kỳ dài và cực kỳ đẹp luôn. Và cái tóc để một bên cũng rất là dễ thương. Nói chung cái outlook này nhìn bạn rất là kiểu xinh xắn, rất là thùy mị, rất là kiểu giống tiểu thơ vậy á. Cái cách mình đánh tay cũng rất là dễ thương, cái cách tay mình để như vậy để đánh nó làm tôi biết là cái style gì, nên nhìn nó kiểu tiểu thư, kiểu đỏng đảnh, kiểu nó hơi kiểu cách một chút xíu. Bây giờ phân tích kỹ về phần kỹ thuật á là cái tay đánh đẹp nè, cái thái độ mình có nè, nó thể hiện được cái tôi của mình, cái màu sắc của mình, cái bộ trang phục mình chọn show được cái body của mình, cái chân của mình, cho nên người ta sẽ tập trung đôi chân rất là nhiều. Nhưng mà cũng có khuyết điểm nha, có nghĩa là cái bước chân của mình á, để mà cái hông mình nhấn đẹp hơn á, nó không có bị kiểu mà bị khựng ở hai cái nhịp hông á, thì mình nên bước cái chân của mình nó dài ra. Khi khoảng cách hai cái chân mình dài ra thì tự nhiên cái bước chân này dài á, thì cái hông của mình sẽ nhấn nhiều hơn, và mình bước cái bước kia lên thì nó nhấn lại, rồi theo thời gian nó sẽ nhấn qua nhấn lại, thì nó tạo nên cái nhấn hông và cái nhịp chân nó smooth vào với nhau, nó hoàn quyện vào với nhau á, thì nhìn nó sẽ rất là kiểu nó tự nhiên hơn và nhìn nó thái độ hơn rất là nhiều. Nhưng mà khi mà coi clip này thì tương đối mình tôi thấy là khá ổn rồi, mình nên khắc phục thêm là bước cái chân mình dài ra, đôi chân mình nhìn rất là đẹp. Tiếp theo chúng ta sẽ đến với bạn Nghi. Trời ơi, biết tạo điểm nhấn không? Mở màn là xoay một vòng, cameraman cho thêm 500.000 tiền cách đi. Trời ơi, người ta không những camera biết tạo điểm nhấn mà người mẫu người ta cũng biết tạo điểm nhấn, người ta dặm một cái, người ta hất một cái tóc qua một cái tóc nó hất như mắt tôi, cái là tôi nói cái camera rồi. Cái ngủ này là cái ngủ này quá trời bích chìa. Rồi, xoay slow motion nữa nha, xoay tóc bung ra cái chỉnh slow motion lại rất là nhấn nhá luôn. Rồi, bạn này á có một cái body khá là thu hút, đôi chân rất là dài và bạn biết cách bận quần cạp cao, cho nên thấy đôi chân của mình nó càng dài và nó càng nhìn cái body nó rất là cân đối. Bạn này biết tạo điểm nhấn ở những cái xoay, những cái hất tóc, và cái cách bạn quay camera cũng rất là đẹp. Nhưng phân tích về kỹ thuật thôi một chút xíu nữa, thứ nhất là do cái bước chân của mình á, cái chân của mình rất là dài, rất là thon luôn, nhưng mà cái bước chân của mình đang cố gắng bước dài ra và bước chéo quá, cho nên là khi mình đi á, nó mất đi cái sự tự nhiên, nó mất đi cái sự uyển chuyển, mà thay vào đó mình sẽ cảm thấy cái chị này đang cố dẹo. Thứ hai là cái nhịp hông của mình nó chưa có mềm mại. Ở nhà mình muốn khắc phục là mình đứng trước gương, mình đứng như tập nhịp điệu, mình nhúng hông á, hai chân chụm lại, mình cứ nhúng xuống nhúng lên đầu gối 1 2 1 2 1 2. Theo ngày tháng mọi thứ nó sẽ bắt đầu nó cảm thụ trong cơ thể từ từ của mình á, nó sẽ nhuần nhuyễn và nhìn nó sẽ rất là đẹp. Cái tay của mình á thì mình đang bị cứng quá, cái tay mình gồng cái vai mình, cho nên cái phần tay của mình nó rất là cứng và mình xoay nó cũng rất là cứng, nhìn nó hơi bị robot. Nhưng mà cái cách xoay hông của mình thì là đẹp nha. Cái khúc mà mình xoay và mình bước lên á thì cái hông mình cực kỳ đẹp. Nên khắc phục ở cái phần bước chân của mình đó, khi mình bước đi mình cố gắng đừng có bước dài là đúng, bước chéo chân là đúng, nhưng mà mình tiết chế lại, đừng có bị cố quá thì nhìn nó sẽ bị rất là mất tự nhiên. Đó, theo những cái gì mình thấy thì nếu mà bạn tập thêm một thời gian nữa ở nhà, mình tập kiểu như nhúng đầu gối, mình tập bước đi, mình tập nhón chân, mình tập từ từ mọi thứ, bắt đầu mình sẽ quen với cái feeling đó. Tiếp theo chúng ta sẽ đến với Ngọc Ý nha. Quá trời Quốc cái tà chấn động nha. Ta diễn 2 layout 2 ngày luôn, ngày màu vàng ngày màu xanh. Bạn này có mái tóc rất là dài, rất là xinh, mái tóc rất là đẹp. Ngoài ra thì bạn này kỹ thuật thì mình sẽ không có react được nhiều, không phân tích kỹ thuật được nhiều, tại vì bạn còn nhỏ quá, với lại là cái kỹ thuật chân đi này nó còn nhiều cái nó bụng về lắm. Nhưng mà điểm cộng của bạn này là bạn này xử lý tà váy rất là đẹp, còn nhỏ nhưng mà cái cách bung tà hay xoay tà rất là tự tin. Tuy là có nhiều lúc nó hơi bị quăng tà quá, nhưng mà đối với một em bé và xử lý tà như vậy á, là cho thấy là em bé này rất là đam mê catwalk, tập dữ lắm, họ coi show của các chị người mẫu dữ lắm, cho nên là mới học theo cái kiểu là học online rồi thấy các chị đi rồi bắt chước theo. Nhưng mà cái cách bạn bung tà rất là xinh xắn, rất là đẹp. Nói chung là em này là có đam mê đó. Sau này mà em này cố gắng học giỏi, quan trọng là phải học chứ nha con, học ăn uống, cái tuổi này là tuổi ăn học giáo dục, học ở trường á, chứ không phải học tầm bậy tầm bạ. Rồi sau này nữa nếu mà mình có sở thích về catwalk thì mình có thể trau dồi thêm, nhưng nó chỉ là phụ thôi, chính là chúng ta phải học ở trường lớp cho nó thật là giỏi nha. Đến với Nini. Wow, trời ơi, no, trời ơi, why you have cái background, cái sàn runway xuất sắc quá vậy.
Cái sàn runway trời ơi, đúng nghĩa xuất sắc luôn á. Cái này mà tôi ra tôi chụp 10 bộ hình còn được nha. Trời ơi, cái sàn runway dịu nha, bắt ra trộm vía nha, tổ độ nè. Trời ơi, đi kìa. Nguyễn Văn Tiến, Miss Grand Việt Nam. Nguyễn Văn Tiến, Miss Grand Việt Nam. Bạn thấy tên Nguyễn Văn Tiến nha. Khúc mà kêu tên thì lại thần thái rất là tự tin là một, rất là thích. Thứ hai, cái độ vang của chữ Nam rất là ok. Và cái thứ ba là cái cách mà bạn đưa tay đưa lên thì nó rất là nhẹ nhàng, nó rất là phù hợp với cái style hoa hậu luôn. Nhưng bước chân của mình thì cần phải khắc phục lại. Bạn qua thì cái này là từ trong trứng nha, không phải là bị tôi dụ hay gì nha. Cái này là bả tự gửi đến cho tôi chỉ react nha. Còn mà mê hoa hậu hay là mê nhảy dây, mê thả banh đũa rồi là từ trong trứng nha, not me nha.